Hương Thơ xin được trở lại với phần 2 của chương trình Câu chuyện y khoa được bảo trợ bởi Bệnh viện Orange Coast Memorial, nơi Hương Thơ làm việc toàn thời gian. Mọi thắc mắc về những dịch vụ trong bệnh viện hay muốn giới thiệu bác sĩ thì xin quý vị gọi điện thoại với Hương Thơ 714 378 7969. Và quý vị đang theo dõi phần nói chuyện với Hương Thơ với bác sĩ Stephen Hoa, bác sĩ chuyên về giải phẫu xương khớp, đang làm việc với công tác với Bệnh viện Orange Coast và có cái văn phòng nằm trên khuôn viên của bệnh viện, gần với phòng emergency room. Your office is very close to emergency room, right? Yes, it's just right across from it. Yeah. So before we continue with the topic talking about cervical myopathy today, trước khi chúng tôi tiếp tục về cái đề tài nói về cái bệnh lý tủy sống cổ, tiếng Mỹ gọi là cervical myopathy, Hương Thơ sẽ hỏi bác sĩ về tình trạng mổ xẻ ở bệnh viện trong thời COVID-19 như thế nào. So I would like to make sure before we continue our discussion today about cervical myopathy, I would like to know what happened during the COVID-19 situation now with the surgery in your experience at Orange Coast. So at Orange Coast, I think we were, administration's been very great about keeping on top of the CDC guidelines and taking the proper precautions. So at when the pandemic was very bad in March, April, they really shut down all the non-emergent cases. So, and now we're kind of opening back up, but we're still very careful. Every patient has to undergo COVID-19 screening before we can even schedule them for surgery. So patients who come to the hospital, they should feel safe. We're taking all the necessary precautions. Vâng, như bác sĩ nói vào đầu khi mà cơn đại dịch bắt đầu bùng phát vào tháng 3, tháng 4 thì tất cả mọi giải phẫu mà không có khẩn cấp đều bị ngừng lại. Và bây giờ thì bệnh viện Orange Coast đã trở lại, tiếp tục hoạt động bình thường trở lại. Và bác sĩ nói là cái ưu tiên hàng đầu của bệnh viện là cái sự an toàn của bệnh nhân cũng như các bác sĩ và nhân viên ở trong bệnh viện. Là tất cả mọi người đều được screen, được thử nghiệm test COVID-19 trước khi thực hiện các cuộc giải phẫu và rất an toàn, nên quý vị hãy yên tâm. Nếu mà bị những trường hợp nào mà quý vị không thể chờ đợi được, nhất là những trường hợp khẩn cấp, thì ngay tới sự giúp đỡ của bệnh viện cũng như là các bác sĩ, nhất là các trường hợp giải phẫu khẩn cấp. Continue to our topic today, cervical myopathy. Is it very common in America that you have a lot of patients that having this problem? It's luckily not as common as low back pain or even a pinched nerve in the neck. It's still, there's several million cases a year in North America alone, but luckily in my practice, it's not something I see terribly common, but it's important, one of the reasons I want to talk about it today is if you have it, it's very important to identify it, because if it's ignored or if it's missed, it could really have devastating consequences. Nhưng mà cái lý do bác sĩ muốn chọn đề tài này để nói ngày hôm nay là nếu quý vị bị những vấn đề mà tủy sống cổ có vấn đề đó mà không chữa trị thì ngoài những cái tình trạng như quý vị không có sử dụng khả năng bàn tay chân đi đứng, bị mất thăng bằng, mà để lâu quý vị có thể bị liệt, gọi là paralyzed thưa quý vị. Nên quý vị nếu có những cái triệu chứng, could you please remind again all the symptoms of the viewer just happen to turn on the television? Yeah, so usually cervical myopathy symptoms include manual dexterity problems, so fine motor skills such as buttoning shirts or just clumsiness of the hands, dropping things, or you get numbness, weakness, pain in the arms and the hands. You can also have neck pain and stiffness, as well as just gait and balance problems when walking. Vâng, bác sĩ Stephen Hoa vừa nhắc lại những cái triệu chứng dấu hiệu mà quý vị có thể bị cervical myopathy, là bệnh lý tủy sống cổ, là quý vị có thể bị thấy đau cổ cứng ở cổ và vấn đề khả năng vận động bàn tay, chẳng hạn như khó khăn khi cài nút áo, bị đau, bị tê bàn tay, cánh tay, thấy yếu và khó khăn phối hợp tay chân với nhau, nên quý vị đi đứng sẽ bị khó giữ thăng bằng và bị cứng cơ. Well, my next question is, which surgery will help this patient if, like the first part we mentioned about physical therapy, medications, and all of the non-surgical treatment, what's next?
So yeah, there's most patients with cervical myopathy do end up requiring an operation, unfortunately, but there's not just one surgery that treats all of the cervical myopathy. There's different techniques for surgery. There's different approaches where you go from the front of the neck, the back, or both. It really depends on a couple factors, including the levels that are affected and also the cause of the cervical myopathy, among other reasons. So, for example, you could go from the front if there's let's say a herniated disc that's pushing on the cord, and you could take the disc out and do a fusion of the level that's affected. Or you can go from the back. Let's say you have an abscess or infection in the back part that you cannot get from the front. Then we can go from the back, remove some of the bone to really make more room for the spinal cord and take the pressure off of it, and then stabilize that neck with screws and rods. Or you could do a combination of both, depending. Now there's other techniques and subtleties, but really the general concept or the idea behind surgery is very simple. It is to take the pressure off the spinal cord because that's what's causing the damage. And number two, to stabilize or maintain the integrity of the cervical spine. The fusion is something to put to replace the disc, right? Yeah, for the fusion in the front, yes, we put an implant where the disc is removed, so there's an empty space, and then we fuse it with screws and plate usually. Vâng, thưa vừa hỏi bác sĩ Stephen Hoa về phẫu thuật nào sẽ giúp cho những bệnh nhân mà đã chữa trị những cái không cần phải phẫu trước mà nó không có hiệu quả đó, thì bác sĩ nói là hầu hết thì đa số trường hợp thì cũng cần phải giải phẫu để chữa trị cho cái bệnh lý này. Thì có nhiều kỹ thuật giải phẫu bệnh lý này, cái bệnh lý tủy sống cổ, tùy theo cái mức độ nặng nhẹ và nhiều yếu tố khác nhau của bệnh nhân, tùy theo cái nguyên nhân gây ra nữa, thì bác sĩ sẽ quyết định phẫu thuật. Có nhiều cách lắm, kỹ thuật lắm. Có một cái kỹ thuật là ở phía trước cổ hay sau cổ, hay có thể phối hợp cả trước và sau. Thì họ có thể cắt bỏ cái đĩa đệm, loại bỏ một số xương ở phía sau để tạo cái khoảng trống cho tủy sống, để cố định các đốt sống bằng phía trước hay sau, hoặc là kết hợp cả hai. Thì dù lựa chọn nào, phẫu thuật nào khác nhau, nhưng mục đích chính của các phương pháp điều trị đều là giúp cho giảm cái pressure, cái áp lực từ tủy sống lên dây thần kinh, giảm đau cho quý vị trong khi duy trì sự ổn định cấu trúc của cái cột sống. So how are the surgical outcome for patients with cervical myopathy? Is it good mostly? Yeah, so I mean, the early recognition of the disease, of the cervical myopathy, and surgical intervention or treatment before there's significant neurologic deficit is really critical for the best outcome. But numerous studies have shown that pain, neurologic function, and just symptoms get better with surgery. Now, patients who present with severe neurologic impairments, if they're having significant weakness or numbness before surgery, they will not do as well after surgery in terms of neurologic recovery. So that's why it's so important to really recognize the signs early so that you don't get worse, and so you could get a better outcome after surgery. But really, for these kind of patients, at the very minimum for an operation, the goal is to minimize or stop the progression of further neurologic decline. So if they wait really late to do the surgery, it's still better than not doing it, right? Yeah. Even though the outcome might be not as good. Exactly. I mean, if especially, yeah, right. If they can't walk, of course that's terrible. But if it keep getting worse, then the surgery will stop that progression. Okay. Thì Hương Thơ có hỏi là kết quả giải phẫu cho bệnh nhân bị bệnh lý tủy sống cổ thì như thế nào? Thì bác sĩ nói rất là quan trọng để nhận biết sớm cái bệnh và những cái dấu hiệu mà quý vị thấy mà chúng tôi nói ở trên á, để điều trị phẫu thuật trước khi mà tổn thương tủy sống, trước khi mà cái tủy sống nó bị tổn thương quá độ thì kết quả sẽ tốt hơn. Nếu mà quý vị để lâu quá thì cái cải thiện chức năng nó cũng không được hoàn hảo. Và nếu để tình trạng nghiêm trọng rồi nghĩ đến phẫu thuật thì cái khả năng phục hồi sau phẫu thuật nó càng ít đi. Thì mục đích chính của giải phẫu cái bệnh lý này thì để ngăn chặn cái tình trạng trở nên nặng hơn, tiến triển nặng hơn.
Finally, could you please advise the patient that might have this symptom of my cervical myopathy? So cervical myopathy is really a chronic, progressive condition that can have devastating consequences if left undiagnosed or untreated. So if you are having symptoms that, with the numbness, tingling, you're dropping things, you're having trouble walking because of balance, or just your walking is changed and it's just getting worse, my advice is for those patients to please go see a spine specialist as soon as possible. If left alone, these can lead to significant permanent functional impairments. And if, like I said before, if we catch it early enough and we treat it properly, patients will do very well. But yes, I wanted to make sure that people in the community know about what to look out for, so that they know it's not something that will just go away. These can be very serious. Vâng, câu hỏi của Hương Thơ là bác sĩ Stephen Hoa là bác sĩ có lời khuyên nào đối với những bệnh nhân lo lắng rằng họ có thể có các triệu chứng mà chúng tôi vừa nói ở trên. Thì như là quý vị cảm thấy tay chân yếu, rồi sử dụng bàn tay hay là đi đứng không được thăng bằng và đau cổ, thì bác sĩ khuyên là bệnh lý tủy sống cổ cervical myopathy là một tình trạng có thể đưa đến suy giảm chức năng vĩnh viễn. Nếu quý vị nhận thấy các triệu chứng trở nên nặng hơn, như là thấy tê, ngứa ran cánh tay và khó giữ thăng bằng và đi đứng khó khăn, thì xin vui lòng đi khám bác sĩ chuyên khoa về cột sống càng sớm càng tốt. Tủy sống rất là nhạy cảm và có thể bị tổn thương vĩnh viễn với hậu quả rất nguy hiểm nếu không được chữa trị. Và so is it inpatient or outpatient? It is an inpatient. These tend to be bigger operations. How long is the operation? Depends on how many levels. Depends if you go from the front, back, or both. Sometimes it could be 1 day. Sometimes it may need 2 days. Vâng, sau khi giải phẫu có thể quý vị ở lại một ngày, 2 ngày trong bệnh viện. Cái này là giải phẫu nội trú, là quý vị phải ở lại bệnh viện. Và tùy theo là mổ trước sau, tùy theo cái kỹ thuật nó như thế nào, thì cái ở lại nó lâu ngắn thì tùy theo cái cách giải phẫu thưa quý vị. Và một lần nữa xin giới thiệu đến quý vị bác sĩ Stephen Hoa là người bác sĩ gốc Đại Hàn, nhưng bác sĩ rất là giỏi, rất là dễ thương. Mai mốt ở đây Hương Thơ hy vọng bác sĩ sẽ học vài câu tiếng Việt để nói chuyện với bệnh nhân Việt Nam. I just say that you might learn a few Vietnamese words to talk to. I will have to learn. I will definitely put to the Vietnamese patient, and I yes. say, even though you look young, but you're very experienced and very caring, and put patient benefit on top of everything. And safety. Thank you so much, and we wish to see you again in our next show. Okay, thank you for having me. Vâng, cảm ơn quý vị. Và nếu quý vị cần một bác sĩ giải phẫu về xương khớp, xin bác sĩ liên lạc với Hương Thơ để tìm cái số phone của bác sĩ Stephen Hoa. Xin hẹn lại quý vị vào chương trình Câu chuyện y khoa lần tới. Xin kính chào.